Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về một dòng máy khoan 13 ly của cây dân. Máy khoan này có model là DMV16K. Thì đây là vỏ hộp của máy. Vỏ hộp của máy sẽ được làm bằng nhựa cao cấp, cây rất là chắc chắn, rất là bền và đẹp mắt nữa. Tiếp theo thì mình sẽ khui cho bên trong cho bạn xem. Thì đầu tiên khi các bạn mua máy về, các bạn sẽ có được cuốn sách hướng dẫn sử dụng. Và tiếp theo đó là tay cầm và đũa khoan của đo. Và cuối cùng đó là máy khoan cây dân DMV16K. Khi các bạn đã thấy đây là đầu khoan 13 ly và trên thân máy thì nó sẽ có nút chế độ khoan sắt và khoan búa. Trên đây nó sẽ có thêm cảnh báo, còn bên hông thì nó sẽ có in dệt nổi tem của cây dân và model máy. Và tiếp theo bên hông thì sẽ có thông số kỹ thuật. Thì máy này là xài dòng điện 220V, công suất của nó là 1720W, tốc độ ngàn vòng là 3.000 vòng trên 1 phút. Và đầu máy khoan này có thể gắn được đầu khoan 16 ly. Trên đây nó có để cho các bạn thấy. Dưới này thì nó sẽ có cần gạt đảo chiều, và công tắc thì nó sẽ có một cái nút điều chỉnh tốc độ cho các bạn dễ sử dụng hơn. Bên hông thì nó sẽ có một cái nút giữ công tắc. Thì cái máy này nó được thiết kế bằng tay cầm của nó sẽ được thiết kế là điểm cao su. Khi các bạn sử dụng máy khoan lâu thì các bạn sẽ không bị tê tay, cầm rất là êm tay. Thì mình đã vừa giới thiệu cho các bạn về một dòng máy khoan 13 ly của cây dân, máy khoan DMV16K. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi.